Chúa phục sinh ban bình an và thánh thần cho các tông đồ, để các ông can đảm làm chứng cho Chúa và tha tội cho mọi người. Muốn can đảm làm chứng cho Chúa phải nhờ ơn Chúa thánh thần. Đó là nội dung tin mừng hôm nay. Chúa ở cùng anh chị em. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Khi ấy Đức Giêsu nói với các môn đệ rằng: khi đấng bào chờ đến, đấng mà Thầy sẽ sai đến với anh em từ nơi Chúa Cha, người là thần khí sự thật phát xuất từ Chúa Cha. Người sẽ làm chứng về Thầy, cả anh em nữa, anh em cùng làm chứng, vì anh em ở với Thầy ngay từ đầu. Thầy còn nhiều điều phải nói với anh em, nhưng bây giờ anh em không có sức chịu nổi. Khi nào thần khí sự thật đến, người sẽ dẫn anh em tới sự thật toàn vẹn. Người sẽ không tự mình nói điều gì, nhưng tất cả những gì người nghe, người sẽ nói lại và loan báo cho anh em biết những điều sẽ xảy đến. Người sẽ tôn vinh Thầy, vì người sẽ lấy những gì là của Thầy mà loan báo cho anh em. Mọi sự Chúa Cha có đều là của Thầy, vì thế Thầy đã nói, người lấy những gì là của Thầy mà loan báo cho anh em. Đó là lời Chúa. Cái lời của Giêsu đã nhiều lần hứa sẽ gửi Thánh Thần đến an ủi các môn đệ. Quả thật, các ngài không phải chờ đợi lâu. Vào ngày lễ Ngũ Tuần, Chúa Thánh Thần đã xuống đầy tràn trên các ngài. Ơn Thánh Thần thật mạnh liệt. Chúa Thánh Thần đã đụng chạm đến các ngài. Chúa Thánh Thần như nguồn dừa sống thấm tầm vào từng chân tơ kẻ tóc, làm cho các ngài thay ra đổi thịt, trở thành con người mới hoàn toàn. Các ngài đã cảm nghiệm được sự tác động ấy. Đó là cảm nghiệm về một ngọn lửa, gọi là ngọn lửa Chúa Thánh Thần. Chúng ta suy niệm 3 điểm sau đây. Chúa Thánh Thần là ngọn lửa thanh huyền, giống như ngọn lửa thanh huyền vàng và kim loại khỏi các tạp chất, thì ngọn lửa Chúa Thánh Thần tẩy sạch con người mù nơi các tông đồ. Trước kia các tông đồ là những người nhỏ nhen, ích kỷ, tham hố lên vòng, thường tranh nhau chỗ cao chỗ thấp. Nhưng khi đã nhận được ơn của Thánh Thần, các ngài trở nên quảng đại, hy sinh quên mình, chỉ vì đến phục vụ nước Chúa. Trước kia các tông đồ là những người nhút nhát, về thay lòng đổi dạ. Nhưng khi nhận được ơn của Thánh Thần, các ngài đã trở nên can đảm, trung thành làm chứng cho Chúa, đến nỗi dám hy sinh cả mạng sống để làm chứng cho Chúa. Hơi ấm của Chúa Thánh Thần mang bỏ những vết thương, làm cho tâm hồn các ngài liền da liền thịt, sạch sẽ mặc cảm, trở nên những con người hoàn toàn mới. Điểm thứ hai, Chúa Thánh Thần là ngọn lửa soi sáng. Ai đã có lần đi trong hang đồng
nội tâm mới hiểu được nỗi khổ của người mò mẫm lần từng bước dò đường đi. Như tàn đá lờ kèo, như thú vật độc ác, như vực sâu hiểm nghèo đang duyên chờ ước mạng sống của người mạo hiểm. Hạnh phúc biết bao khi có ánh sáng tới, đường đi xuất hiện rõ ràng, khách khổ hẹn an tâm mạnh dạn tiến được. Cũng vậy, trước kia cả tâm đồ giống như những người đi trong đêm tối, không biết đường biết hướng về đâu. Lửa của Thánh Thần đến soi sáng đã mở ra cho các ngài con đường mới. Lửa của Thánh Thần soi sáng trí khôn, biến những ác ngữ phủ quê mùa trở nên sáng suốt thông minh, hiểu biết lời Chúa. Lửa của Thánh Thần soi sáng đường đi, biến những môn nghề mất thầy như bầy ong vỡ tổ trở nên những người lãnh đạo dẫn đường cho cả một đoàn dân mới tiến về quê trời. Điểm thứ ba, Chúa Thánh Thần là ngọn lửa sự sống. Sau ngày Chúa Giêsu chịu chết, các tông đồ sợ hãi tàn lạc tứ phía, hồn siêu thất lạc. Các ngài phải trốn chạy, các ngài phải ẩn núp, các ngài sống trong sợ sệt lo âu, các ngài phải đóng kín cửa nhà vì sợ người Do Thái. Các ngài sống như đã chết vậy. Các ngài giống như những cái xác không hồn, nhưng sau khi nhận được ơn của Thánh Thần rồi, các ngài nhận được nguồn sống mới. Các ngài tương tình như sau một giấc ngủ, các ngài mạnh mẽ như người hồi phục sau cơn trọng bệnh. Sự sống mạnh liệt cao tuôn khiến các ngài không còn có thể bỏ gối ngồi một chỗ, nhưng mạnh mẽ mở tung cửa ra đi rao giảng lời Chúa khắp nơi. Sự sống mạnh liệt tuôn trào khiến các cộng đoàn phát triển mau lẹ. Ngọn lửa Chúa Thánh Thần đã đem lại sự sống lại và sự sống mới cho các tông đồ, cho các tín hữu. Ngày nay chúng ta cần ơn Chúa Thánh Thần hơn bao giờ hết. Trong bản thân cũng như trong cộng đoàn chúng ta còn nhiều kỳ tích phép khổ. Chỉ có ngọn lửa của Chúa Thánh Thần mới có thể thanh luyện tâm hồn chúng ta. Rồi thế giới hôm nay đầy những phức tạp, những bóng tối, những sự chết và mất mát quyền làm người. Chỉ có ngọn lửa Chúa Thánh Thần mới có thể soi sáng cho chúng ta biết đường, biết lối và đi. Thế giới hôm nay chứa đầy nền văn minh sự chết, đưa con người tới hủy diệt tương lai. Chỉ có Chúa Thánh Thần mới hồi phục được, đưa ta vào sự sống mới trong Đức Kitô. Lạy Chúa Thánh Thần, xin ban sức sống cho chúng con. Xin cho cuộc đời Kitô hữu của chúng con đừng rơi vào sự đơn điệu nghèo nàn, vào những lối mòn quen thuộc, nhưng xin hãy cách tân và tái tạo chúng con lại một ngày. Xin nuôi chúng con bằng những thức ăn mới, cho chúng con khám phá ra những điều kỳ diệu của tin mừng Đức Kitô và ý nghĩa thẳm sâu của tin mừng. Lạy Chúa Thánh Thần là những ban sự sống. Thế giới hôm nay luôn bị đe dọa bởi bạo lực, khủng bố, chiến tranh và môi trường, mà sống con người bị có rẻ. Xin cho chúng con được say mê sự sống là Chúa đã ban, say mê thế giới tốt đẹp khởi ban đầu và gieo sự sống khắp nơi, gieo an bình mọi chốn. Ước gì Chúa ban cho nhân loại một lễ hiệp Chúa mới để con người có thể hiểu nhau hơn, tôn trọng nhau hơn và đón nhận
thương của Chúa.